Khi ấy Chúa Giêsu phán cùng các môn đệ rằng: đây là ơn lệnh của Thầy, các con hãy yêu mến nhau như Thầy đã yêu mến các con. Không ai có tình yêu nào lớn hơn tình yêu của người vì mạng sống mình vì bạn người. Các con là bạn người của Thầy. Nếu các con thi hành những điều Thầy truyền dạy, Thầy không còn gọi các con là tôi tớ, vì tôi tớ không biết việc chủ làm. Thầy gọi các con là bạn người, vì tất cả những gì Thầy đã đem biết lên cho Thầy, Thầy đã cho các con biết. Không phải các con đã chọn Thầy, nhưng chính Thầy đã chọn các con và đã cắt đặt để các con đi và mang lại hoa trái, và để hoa trái các con đổ lại, để những gì các con xin ra lên danh Thầy, Ngài sẽ ban cho các con. Đó là lời Chúa. Kính thưa quý ông bà, anh chị em, đặc biệt hai đôi tân hôn thân mến, trong một buổi nói chuyện về đề tài hôn nhân, có một nhiệm vụ kể lại về bầu chuyện người chồng lý tưởng của bà như sau. Bà nói từ khi tôi học lớp mẫu giáo cho đến khi vào đại học, ai cũng dễ dàng khi nhìn thấy đôi chân của tôi. Các bạn thấy nó giống như hai con củi ấy. Nói xong bà đứng dậy đi tới đi lui mấy bước và quả thật đúng như lời bà nói. Hai chân của bà cong cong và đơn như hai gốc cây ấy. Bà nói tiếp: từ bé tôi đã bị bạn bè xích điều đến cả nhiều lần tôi đã khóc. Sự tủi nhục theo tôi cả trong giấc mơ. Đến khi vào trung học, tôi thật cười đùa theo mỗi lần vì chúng bạn yêu khéo. Hồi ấy tôi cũng có bạn trai theo đuổi, nhưng chẳng ai đi chơi với tôi quá 3 lần, và chắc chắn các bạn biết tại sao rồi. Lên đại học tôi gặp nhà tôi và chúng tôi đến nhau ngay. Chàng có ý muốn tìm hiểu tôi để tiến tới hôn nhân, và đề nghị này làm tôi hết sức ngạc nhiên. Nhưng là ai là chẳng bao giờ chàng đá đầu đến hôn nhân của tôi. Một lần kia chàng nắm lấy tay tôi và nói: em à, anh muốn em đừng nhắc đến chuyện ấy nữa mà từ tặng khổ mình. Chúa sẽ xem ra như thế nào thì anh yêu em như vậy. Nghe thấy nói xong tôi quả nhiên khóc vì sung sướng. Tôi nghĩ trong lòng rằng tôi sẽ yêu anh ấy mà, và từ đó đến nay đã 30 năm rồi. Giờ đây tôi có thể nhìn xuống đôi chân mà chẳng mặc cảm gì được. Đối với một người chồng như thế, thật tôi dám làm mọi chuyện trên đời này để anh ấy được vừa lòng. Quý ông bà, anh chị em cùng các đôi tân hôn thân mến, nghe xong câu chuyện trên, chắc hẳn ai trong một người chúng ta cũng phải khắc phục câu nói của người chồng trong câu chuyện: Chúa sẽ xem ra như thế nào thì anh yêu em như vậy. Và câu nói đầy kỳ lạ của người vợ đối với một người chồng như thế, thật tôi dám làm mọi chuyện trên đời này để anh ấy được vừa lòng. Vâng, tình yêu trao hiến trong hôn nhân là như thế đó. Trao thì là cho, là hạ ra. Trao đi hoàn toàn là cho đi tất cả, không dừng lại gì cho riêng mình. Và một khi đã hiến cho người bạn đời, con người của mình, thì những ý quyết của người bạn đều không còn nữa. Người bạn đời được nâng lên ngang bằng với mình, và từ đó họ hòa hợp và cùng chiều nhau vào
Những khuyết điểm của người bạn đời không còn là vấn đề nữa. Họ chỉ còn biết sống cho nhau và vì nhau. Đúng như ca dao của đường Phật tử nói, yêu nhau và sự chẳng đầy 100 chỗ để phụ kê cho bạn. Và khi nói đến hôn nhân, chúng ta thường nói đến tình yêu giữa người vợ và người chồng. Vì sao vậy? Thật tất cả bởi tình yêu là nền tảng của đời sống hôn nhân. Nhưng tình yêu này phải là tình yêu của sự trao hiến hoàn toàn, là tình yêu không chia sẻ. Đó là những đòi hỏi khác nhau cho những ai muốn sống đời sống vợ chồng. Chúng ta nhìn vào xã hội hôm nay, chúng ta nhìn thấy rằng một số cặp vợ chồng ly hôn và tình trạng ngoại tình có xu hướng gia tăng. Nguyên nhân sâu xa của những tình trạng ấy là vì các đôi vợ chồng không trao hiến cho nhau đủ. Tình yêu của họ dành cho nhau còn lấn cấn một điều gì đó chưa sống suốt. Chồng không dám sống và sống vì vợ, ngược lại vợ cũng không dám sống hết mình vì chồng. Phải chăng giữa họ còn có một khoảng cách, một vách ngăn trở nào đó? Tình yêu giữa vợ chồng không thể như thế được. Thánh Phaolô đã quả quyết vợ không có quyền trên thân xác mình nhưng là chồng, và chồng cũng không có quyền trên thân xác mình nhưng là vợ. Thì ra chúng ta thấy có một sự trao hiến hoàn toàn khi người nam và người nữ quyết định sống đời sống hôn nhân với nhau, và sự trao hiến này làm cho người chồng và người vợ cùng chung sống, cùng chia sẻ, cùng gắn bó trách nhiệm trong gia đình, cùng chung chia những niềm vui nỗi buồn trong cuộc sống. Thì ra mọi nỗi nặng nếu sự trao hiến giữa vợ chồng không còn được biểu lộ tình yêu sự trao hoa, tình yêu cho đi được, mà chỉ còn là những đòi hỏi chỉ để thỏa mãn một nhu cầu cá nhân, có khi còn hạ thấp người bạn đời của mình khi nói họ như là một đồ vật hoặc chỉ là như kẻ hầu người hạ. Vì vậy, các đôi tân hôn thân mến, để cho tình yêu trong đời sống hôn nhân thật sự là một tình yêu hoàn toàn trao hiến. Trước hết, tình yêu đó phải là tình yêu hy sinh và tha thứ. Hy sinh tức là giảm cách tiền những thói hư tật xấu, bỏ đi những gì là không phù hợp cho việc hòa hợp vợ chồng. Nếu vợ đau ốm thì chồng sẵn sàng hy sinh giúp đỡ, chăm sóc và làm ngay công việc của vợ mà không yêu ca quá đáng. Hoặc nếu chồng không vừa lòng điều gì với vợ, thế thì nhận gì nên nhạy cảm nhận ra và sửa đổi, hoặc sẵn sàng hy sinh những sở thích riêng tư của mình để cho gia đình được hạnh phúc. Vì vậy, để tránh việc lộn lộn và xào xáo trong đời sống gia đình, và để có được sự hạnh phúc trong đời sống vợ chồng, các anh chị hãy nhớ đến bài học hôn nhân là một sự trao hiến hoàn toàn, và sự trao hiến ấy chỉ trở nên trọn đầy và kiện toàn ý nghĩa vợ chồng khi vợ chồng biết nhìn lên thập giá để đối chiếu lại cuộc đời của mình. Suốt cuộc đời, Chúa Giêsu đã hiến dâng hoàn toàn cho giáo hội, thì mỗi người chúng ta cũng phải hiến dâng cho nhau. Nguyện xin Chúa chúc phúc cho tình yêu của các anh chị, nhờ đó các anh chị luôn gắn bó với nhau và sống cho nhau